Rồi, và bây giờ trước khi làm thì các bạn chuẩn bị cho mình một lọ keo dán các bạn nhé. Một lọ keo dán này và 3 tờ đô la và 3 tờ tiền với định lượng mỏng các bạn nhé, định lượng mỏng. Sau đó chúng ta thực hiện, chúng ta dán này. Tiếp theo chúng ta lại dán một tờ còn lại nha. Sau khi dán xong thì chúng ta có thể để cho tờ đô la và khô đi, chờ một chút xíu cho khô. Rồi, ok. Và bây giờ tờ đô la của chúng ta, 3 tờ đô la của chúng ta đã khô rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ thực hiện gấp các bạn nhé. Thì các bạn ở đây các bạn căn cứ vào cái mép phần bên trên này. Đây, chúng ta sẽ gấp vào trong này. Rồi, ok, sau đó thì các bạn gấp đôi này. Rồi, ok. Tiếp theo là các bạn
gấp chéo nhé. Phần đầu này các bạn sẽ gấp sang trùng sang phần cạnh bên này và gấp chéo sang cái góc này. Các bạn nhớ làm thật là chính xác nhé. Đó. Đây. Rồi, ok. Tiếp theo này, các bạn làm này. Gấp mép bên này tương tự. Tương tự này. Ok. Và bây giờ các bạn gấp cái phần này vào trong. Sau đó chúng ta gấp tiếp là được nữa này. Rồi, ok. Tiếp theo chúng ta gấp thêm một lần nữa. Rồi, chúng ta đặt tiếp về bên kia này và làm tương tự nhé. Chúng ta làm tương tự này. Các bạn lưu ý là chúng ta hãy gấp thật là chính xác nhé. Thật là chính xác. Rồi, ok. Sau khi gấp xong và chúng ta dở ra này. Đó, lật ngược lên. Rồi, ok. Tiếp theo đến phần này thì chúng ta sẽ gấp cái mép này vào trong này. Cái mép này vào trong này. Các bạn lưu ý là chúng ta sẽ gấp đôi cái phần góc nhọn này vào. Gấp đôi phần này. Đó. Và bây giờ thì chúng ta sẽ thực hiện là gấp xuống này. Chúng ta sẽ thực hiện gấp xuống này. Ok. Và đến phần này thì các bạn tiếp tục là gấp cho mình phần sống này nhé. Phần này các bạn gấp chéo vào trong này. Các bạn lưu ý là cái phần trên này chúng ta sẽ gấp đến cái điểm đây. Còn cái phần bên dưới thì chúng ta sẽ gấp hết điểm đến đây. Những cái sống này. Hai phần tiếp. Rồi, ok, các bạn cứ so cho nó. Đó. Rồi sau đó thì các bạn lật ngược lại này. Chúng ta sẽ gấp cái mép này lên trên. Sẽ uốn cái mép này cho nó về đúng cái lết.
Rồi, ok. Đó. Các bạn đưa các cái map về trở về đúng nguyên trạng như vậy. Sau đó chúng ta lật ra này. Bây giờ chúng ta sẽ gấp tiếp tục cái map phần bên này, cái phần tam giác này này. Các bạn căn cứ theo cái điểm góc này nhé. Cái điểm góc này các bạn gấp lên này. Còn cái phần phía trên là chúng ta căn cứ theo cái đầu này. Chúng ta sẽ đưa cái đầu bên này trùng với cái mép bên trong này. Đó. Trùng này. Và điều kiện là bên ngoài nó cắt cái góc này nhé. Đó. Và bên này cũng vậy. Chúng ta làm tương tự. Rồi, ok. Sau đó thì chúng ta rửa nó ra. Tiếp theo thì các bạn gấp cho mình thêm một đợt nữa ở cái phần mõm nhé. Rồi, ok. Và bây giờ chiếc máy bay của mình hướng dẫn các bạn đã xong. Đó. Chúc các bạn thành công nhé. Cảm ơn các bạn.